Chúng ta xịt đều quanh giá thể chậu nhé, và cả thân nhé. Chúng ta tưới cả lên cành hoa. Làm cách này thì hoa của bạn rất bền nhé. Vườn lan của nhà chúng ta này, đây là những cái cuống hoa nó đã rụng hết rồi này. Và bây giờ nó lại lên đầu nụ mới nhé. Bên này cũng vậy. Lại ra nụ mới nhé. Với cách làm này rất hiệu quả nhé. Chúng ta chuẩn bị một nhánh tỏi nhé. Chúng ta cắt nhỏ miếng tỏi ra nhé. Và chúng ta sẽ ngâm trong nước trong khoảng 15 phút nhé. Sau khi chúng ta ngâm khoảng 15 phút, chúng ta đã mang ra sử dụng được nhé. Và chúng ta sẽ đổ vào đây. Và sau đó chúng ta sẽ mang ra xịt cho những chậu lan của nhà chúng ta nhé. Và không chỉ giúp hoa nở, thậm chí còn những bộ rễ này. Bộ rễ rất khỏe nhé. Và ra rễ rất nhanh. Giúp xanh lá nhé.
Đá bóng cứng đó. Với cách làm này thì chúng ta cứ một tuần chúng ta dùng tưới một lần thì rất hiệu quả nhé. Cái này thì dùng được tất cho cả loài lan nhá mọi người nhá. Không riêng thì thằng hồ điệp đâu ạ. Lên lá non. Chúng ta phun tỏi trực tiếp lên thân lá như thế này thì rất tốt cho cây rất nhiều. Tỏi có thể kháng khuẩn tốt nhá, và trừ được bệnh cho cây nhá. Chúng ta phun này thì những các con côn trùng nó ngửi thấy mùi tỏi nó cũng không vào nó đốt được những cái lá của chúng ta nhé. Đó. Nụ này. Cây này nụ rất sai nhá. Đây là những cái cuống là nó ra hoa đã rụng rồi này. Nụ này. Đầu nụ lại ra tiếp nha mọi người nhá. Đó, nụ tiếp này. Nụ tiếp này. Nụ tiếp này. Video đến đây là hết nhá. Xin chào tất cả mọi người nhá.